một tựa game nổi đình nổi đám trên Steam dạo gần đây, và tôi là Review Game, chào mừng các bạn đã đến với Cờ Giáp Game. Crap game. Jesus Christ. Với phần trailer game cuốn hút và dễ hiểu, giọng đọc từ tốn, âm thanh ổn định, tựa game nhanh chóng được nhiều người chú ý đến mà chưa cần quan tâm đến phần gameplay. Phong cách tạo hình nhân vật phong phú, khiến cho người chơi nhìn phát biết ngay ai là Quan Trung còn ai là Nguyễn Huệ. Bạn sẽ phải vượt qua tất cả những phần chơi khác nhau để loại dần những người chơi khác. Người cuối cùng sẽ giành được phần thưởng lên đến hàng triệu đô. Ở trong game, tôi sẽ khái quát sơ qua một số phần chơi ở trong tựa game này. Đầu tiên là đoạt vương miệng, việc bạn cần làm chỉ là đoạt lấy chiếc vương miệng từ người chơi khác và giữ nó lâu nhất có thể. Nếu bạn ở trong số điểm an toàn thì nó sẽ hiện lên màu xanh như thế này, còn nếu nó màu đỏ thì bạn sẽ bị loại khi hết thời gian. Tuy nhiên điều đó không có nghĩa là bạn không thể thua khi còn giữ chiếc vương miệng, việc té quá nhiều sẽ dẫn đến mất máu mà chết. Kế đến là trò tương tự như vượt qua những tấm kính, nhưng thay vào đó là những phiến đá, thành công ở ngay trước mắt nhưng chưa chắc bạn đã có thể vượt qua. Tiếp theo là một trò giống như trong Pummo Party, game sẽ lựa chọn một người ngẫu nhiên trong số các người chơi giữ bom, người giữ bom cuối cùng trước khi hết thời gian đếm ngược sẽ chết. Cũng giống như trò giữ bom thì trò này lại dùng một cành cây thay cho bom. Còn trong trò này, mỗi người sẽ được phát cho một cây gậy. Việc của bạn cần làm là trèo lên đỉnh cao nhất, đấy sẽ là vùng để bạn lấy điểm, cố trụ lại trên đấy lâu nhất có thể để giành chiến thắng. Oh my god! Và tất nhiên, không thể thiếu trò đèn xanh đèn đỏ. Vẫn còn một số trò nữa nhưng tôi sẽ kết thúc video tại đây, vì tôi cảm thấy nó không có gì đặc sắc. Các bạn có thể tự trải nghiệm hoặc xem các video gameplay trên các kênh khác. Cảm ơn các bạn đã xem. Being chilling. Shut the fuck up. Shut the fuck up, man. Do that one more time. Do that one more time. Do it again. Do it again. Do it again. Do it again.